Mạnh mẽ, ngang tàn, không ngại va chạm, ngông cuồng. Anh là một chiến binh mà bất cứ đối thủ nào cũng khiếp sợ. Khuôn mặt lạnh lùng, rắn giỏi, nhường nghị. Tối sau Markovic vừa ghi bàn thắng. Một cú đúc bàn thắng siêu sao. Cú hat trick siêu sao. Anh ta đã thay là một cú hat trick. Tối sau. Ê mày. Bằng lao, bằng lao. Bằng lao, bằng lao. Bằng lại, bằng lại, bằng một gàn lên.